Thả ta ra. Người biết ta là ai không? Im lặng cho ta. Ta nói cho người biết, ta chính là Thiên Kim Khả Thị. Thì đã sao? Hôm nay ta chính là muốn mạng của ngươi. Thế nào? Ta không sao. Thuộc hạ cứu giá đến muộn. Không biết Giang Thần có bị thương nặng không? Rời khỏi đây trước đã. Các chủ, kế hoạch tiếp theo là gì? Mau về Nam Thị. Các chủ, Nam Thị nguy hiểm, nhất định phải quay lại sao? Bạch Lang đã mai danh ẩn tích nhiều năm, lần này gây náo loạn ở Nam Thị là thời cơ tốt để bắt hắn. Đã rõ. Thuộc hạ lập tức đi làm. Ngươi là ai? Tỉnh rồi. Ta là ân nhân cứu mạng ngươi. Sao trông ngươi giống người chạy nạn vậy? Ta thấy ngươi ngất xỉu bên đường, nên cho ngươi uống chút thuốc, rồi đưa ngươi về đây. Không đúng. Ta nhớ, người đàn ông cứu ta là một người đeo mặt nạ. Đeo mặt nạ? Ta thấy người chắc bị sốt rồi. Nhìn nhầm rồi đấy. Ngươi là Thiên Kim Khả gia. Khả Tâm phải không? Sao ngươi biết? Rất đơn giản. Quần áo của ngươi là lụa, vòng cổ và bông tai là bạch kim. Cái túi ngươi đeo toàn là đồ hiệu cao cấp, nhìn là biết giàu sang phú quý rồi. Cái này cũng nhìn ra được sao? Đương nhiên, quan trọng nhất là cái này. Chứng minh thư. Chứng minh thư của ta sao lại ở chỗ ngươi? Ta sợ ngươi bỏ trốn lúc sắp cưới, nên mới lén lấy ra. Ta quả thật đã từng thề, ai cứu ta, ta sẽ gả cho người đó. Khả gia có chút địa vị ở Nam Thị. Nếu ta cưới người phụ nữ này, nắm rõ được cơ cấu thương mại của Nam Thị, vừa hay có thể nhân cơ hội này bắt Bạch Lang. Nhưng mà ta nói cho người biết, người ta muốn gả cho là Giang Thần trong truyền thuyết. Khả gia rất có tiếng tăm ở Nam Thị, sao có thể vong ân bội nghĩa, hủy hôn đột ngột chứ? Ta chính là đại tiểu thư Khả gia. Lời hứa đã nói ra sẽ không nuốt lời. Cầm lấy. Ta nói cho người hay, người nhà của ta chắc chắn sẽ coi thường ngươi. Tuy hôm nay chúng ta kết hôn, nhưng biết đâu ngày mai sẽ ly hôn. Ngươi muốn ly hôn với ta, điều ảnh hưởng là danh tiếng của Khả gia. Ngươi đã từng nghe nói đại tiểu thư Khả gia kiêu ngạo ngỗ ngược, oai phong lẫm liệt. Hôm nay gặp mặt, quả nhiên danh bất hư truyền. Ta nói cho người biết, người ta muốn lấy là Giang Thần trong truyền thuyết. Giang Thần còn con thì tính là cái gì? Ta tự mình có thể trở thành Giang Thần, chỉ bằng ngươi, e là cả đời ngươi cũng không bằng được. Tốn kém quá. Ta biết các ngươi người trẻ tuổi thích kết hôn chớp nhoáng, nhưng mà nam nhân này hắn không xứng với Khả gia ta. Tên này ta đã tìm người dò hỏi rồi, hắn chính là tên tiểu tử nghèo kiết xác ở khu ổ chuột Nam Thị. Cái gì? Loại người này không xứng kết hôn với tỷ tỷ ta. Ngươi là thằng danh con nào đây? Tôi là chồng của Khả Tâm, cũng là tỷ phu của cậu. Ai thừa nhận ngươi là tỷ phu của ta? Cậu tự xem đi. Hôn nhân của tôi và tỷ tỷ cậu được pháp luật bảo vệ. Vậy ta cũng không thừa nhận ngươi là tỷ phu của ta. Đúng vậy,
Khả Tâm nhà chúng ta xinh đẹp, người theo đuổi cô ấy nhiều vô kể, làm sao lại chọn chúng ngươi? Thiên Nhất, cậu và Khả gia chúng tôi quả thực rất không xứng đôi. Vậy sao? Đúng vậy. Với tư cách là tỷ phu, cậu chẳng có chút khí phách nào. Tỷ tỷ ta Khả Tâm thích là Giang Thần, chứ không phải cậu. Em thích là Giang Thần, chỉ tiếc là em hôn mê quá lâu, không nhìn rõ mặt anh ấy. Nếu Giang Thần ở đây, nào còn đến lượt cậu. Tỷ phu lý tưởng của tôi phải giống như Giang Thần, có năng lực, có thể giúp Khả gia chúng tôi củng cố địa vị ở Nam Thị. Hóa ra Giang Thần trong lòng các người lợi hại như vậy. Có lẽ một ngày nào đó tôi cũng có thể trở thành Giang Thần. Với nỗ lực của cậu, muốn trở thành Giang Thần chắc cũng phải mất vài trăm năm. Đúng vậy. Cóc ghẻ mà đòi ăn thịt thiên nga. Ngươi đang nghĩ gì vậy? Mẹ. Mẹ đến rồi. Con trai, còn kết hôn, mẹ không được chứng kiến. Con dâu, hôm nay mẹ đến đây mang quà cho con dâu. Con dâu, con gả cho con trai mẹ. Mẹ rất vui. Đây là chút tiền mẹ dành dụm bao năm qua, con cầm lấy. Sinh lễ ở Nam Thị chúng ta ít nhất cũng phải 50 vạn. Huống hồ, nhà chúng tôi là danh gia vọng tộc, ít nhất cũng phải 1 triệu. Chỉ mấy tờ bạc lẻ này đi bố thí ăn mày còn được. Thiên Nhất, mẹ biết mấy năm nay con vất vả lắm, cho nên mẹ dành dụm được 10 vạn tệ cho con dâu của mẹ. Mẹ, không cần đâu, tiền cưới con có rồi. Thật nực cười, thằng nhà quê nghèo kiết xác mà bày đặt làm đại gia. Tôi nói cho các người biết, muốn cưới con gái tôi, sinh lễ ít nhất 500 vạn. Các người đang bán con gái đấy sao? 500 vạn coi như là đã ưu đãi các người lắm rồi. Không có tiền thì đừng hòng rước con gái tôi đi. Bà thông gia, nhà ta thật sự không có nhiều tiền như vậy. Không có tiền thì cút khỏi đây. Mẹ yên tâm, con thật sự có tiền. Trong cái thẻ này của cậu chắc chỉ có vài trăm tệ thôi. Vài trăm tệ? Tôi thấy chắc chỉ được 100 tệ. 100 tệ? 100 tệ chẳng phải là tiền mở thẻ cần có sao? Không có tiền mà còn muốn cưới vợ, nằm mơ giữa ban ngày sao? Đúng. Cóc kẻ mà đòi ăn thịt thiên nga cũng đến lượt cậu sao? Chị tôi sắp lấy công tử nhà giàu rồi. Nếu đã vậy, các người đều không tin, vậy bữa cơm hôm nay tôi mời. Thẻ đây, các người cứ quẹt thử xem. Được, thử thì thử. Phục vụ, mang máy lại đây. Thưa ngài, trong thẻ còn 10 triệu tệ. 10 triệu? Cậu chắc không phải làm chuyện phi pháp, lừa đảo đấy chứ? Tôi có bao giờ nói tôi là kẻ lừa đảo đâu. Nhà chúng tôi tuy đòi hỏi sính lễ nhiều, nhưng chúng tôi không thích kẻ lừa đảo. Không ngờ tôi vừa tham dự tiệc sinh nhật của tiểu thư Khả Tâm đã chứng kiến được màn kịch hay thế này. Triệu công tử, anh đến rồi, mời ngồi. Bác gái, cháu nghe nói có người ở đây lừa đảo. Ai vậy? Chính là hắn, Thu Thiên Nhất. Để tôi xem nào. Cái thẻ này là thật. Cậu, sao cậu lại có nhiều tiền như vậy? Không phải con cháu thế gia danh môn thì không xứng cưới con gái tôi. Khả Tâm nhà chúng tôi là thiên kim tiểu thư. Nhà chúng tôi là một trong những đại gia tộc tiếng tăm lừng lẫy ở Nam Thành. Mấy tên lang thang các người cũng xứng làm người nhà họ Khả chúng tôi sao? Láo xược. Tuy nhà chúng tôi nghèo, nhưng Khả Tâm gả vào Thu gia chúng tôi chính là người Thu gia. Người nhà họ Khả là sao? Người Thu gia các người đừng có đùa. Các người cũng xứng sao? Nhà họ Thu chúng tôi trước đây ở Kinh Thành đều là quan lớn cả, chỉ là cả đời thanh liêm, không có tích lũy mà thôi. Quan lớn Kinh Thành thì đã sao? Bây giờ chẳng là gì nữa rồi. Nhà chúng tôi bây giờ đúng là không có quyền thế, nhưng ít ra con trai tôi không tồi. Tôi nói cho bà biết, đây chính là khoảng cách giữa chúng ta. Khả Tâm nhà chúng tôi vất vả lắm mới trưởng thành, không thể qua loa gả đi như vậy được. Người anh rể lý tưởng của tôi không phải loại người như anh. Khả Tâm đã gả cho con trai tôi rồi thì nó sẽ đối xử tốt với con bé,
Tốt thì đã sao? Cái chúng tôi cần là thể diện, là danh dự của gia tộc. Tôi nghe nói các người hiện vẫn còn sống ở khu ổ chuột Nam Thị. Tôi đã mấy lần định cho người đi khai phá chỗ đó rồi, nhưng lại có mấy hộ dân cứng đầu, cứ bám giết không chịu đi. Hai người yên tâm, tôi sẽ dành dụng tiền mua biệt thự cho Khả Tâm. Biệt thự? Mẹ ngươi và anh trai ngươi đều sống ở khu ổ chuột kia, còn mua biệt thự nữa chứ? Nằm mơ đi. Cái khu ổ chuột đó, nhà chắc sắp dột nát hết rồi. Nếu có chút tiền thì đã dọn ra khỏi đó lâu rồi. Các người khinh người quá đáng, chính là khinh thường các người đấy. Làm sao? Chị đã lỡ dại gả cho anh ta rồi. Chúng ta là người nhà thì không thể hồ đồ được. Một cô gái tốt như Khả Tâm thì nên gả vào nhà họ Triệu chúng tôi mới phải. Đây là căn nhà tôi vừa trả hết tiền mặt để mua ở Vạn Thủy Lâm Cung. Chị đúng là không có mắt nhìn, còn dây dưa với tên vô dụng này. Tôi nhận thay chị tôi vậy. Vậy thì đa tạ em vợ. Loại con nhà nghèo như thế này vất vả lắm mới chen chân được vào giới nhà giàu chúng tôi, chắc chắn là không nỡ rời đi rồi. Không rời cũng phải rời. Nhà họ Khả chúng tôi cần là gia đình môn đăng hộ đối, chứ không phải loại sống ở khu ổ chuột. Chỉ cần anh chịu ly hôn, chúng tôi có thể trả cho anh một khoản tiền tương xứng. Nhà họ Khả chúng tôi gia đại nghiệp đại. Sau khi ly hôn, tôi đảm bảo anh sẽ được sống trong nhung lụa. Nhóc con, bây giờ anh vẫn chưa có việc làm phải không? Vậy thì sau khi tôi và Khả Tâm kết hôn, anh đến nhà tôi làm quản gia đi. 1 tháng trả cho anh 10 vạn, cũng đủ cho anh sống ở Nam Thị rồi. Thiên Nhất, hay là ly hôn đi, không ép họ theo chúng ta nữa. Thu Thiên Nhất, đừng làm loạn nữa. Con thấy chuyện chưa đủ lớn sao? Tôi đã nói rồi, ta sẽ cho Khả Tâm một mái ấm, nhưng các người cũng phải cho ta chút thời gian. Hôn nhân coi trọng môn đăng hộ đối, chỉ có những người như chúng ta danh gia vọng tộc mới xứng đôi vừa lứa. Thằng nhóc này cút đi. Các người là muốn nhà phải không? Chắc chắn rồi. Khả Tâm nhà chúng tôi từ nhỏ được nuông chiều, ít nhất cũng phải căn hộ cao cấp trở lên. Được, chờ đấy. Đồ bần cùng mà còn sĩ diện hão. Lại gọi cho ai vậy? Thật không biết còn cố chấp cái gì nữa. Triệu Hiểu, Khả Tâm nhà chúng tôi có thể kết hôn với cậu, thật sự là vinh hạnh của hai nhà chúng ta. Phải, lần này Triệu Khả hai nhà chúng ta liên hôn, nhất định có thể giúp gia tộc nâng lên một tầm cao mới. Alo, Giám đốc Khả, dự án du lịch Nam Duệ mà công ty chúng ta nghiên cứu bị người ta hớt tay trên. Cái gì? Bị ai? Không nói, chỉ bảo xin lỗi chúng ta. Xin lỗi. Ba, chuyện lớn không hay rồi. Có thể có chuyện lớn gì? Có phải dự án du lịch mà chúng ta mới khai phá xong rồi không? Không phải bị người ta mua lại rồi? Không thể nào. Dự án này vẫn luôn là do gia tộc chúng ta độc lập đầu tư, sao có thể bị người ta mua lại được? Ba, không hay rồi, Lục gia rút vốn rồi. Cái gì? Lục thị tập đoàn rút vốn rồi? Ba. Thu Thiên Nhất, cậu rốt cuộc đã giở trò quỷ gì, dám động đến đồ của Khả gia chúng ta? Cậu đồ tiểu nhân. Tôi muốn xem thử ai mới là tiểu nhân. Thiên Nhất, tôi đến muộn rồi. Đây là tình huống gì? Đây là tổng tài tập đoàn đã mua lại dự án của các người. Lục Côn, tổng tài Lục thị tập đoàn tài phiệt có thể sánh ngang với Khả gia ở Nam Thị. Thằng nhóc này không nói dối. Ba, Lục tổng đến rồi. Lục tổng nào? Khả tổng làm sao vậy? Sao lại ngất xỉu ở nhã cư? Chẳng lẽ là vì tôi mua lại dự án của các người mà tức đến hộc máu? Là anh mua lại dự án của chúng tôi? Đương nhiên, tôi nhận lời ủy thác của Thu thiếu gia đến đây để giải quyết khó khăn này. Không ngờ lại thấy cảnh này. Lục tổng, ngài đại giá quang lâm, thật là làm dạng dỡ hàn xá. Ngài mua lại dự án này thật là một quyết định sáng suốt. Đó là điều hiển nhiên. Lục thị tập đoàn của tôi dù sao cũng là tập đoàn tài phiệt hàng đầu ở Nam Thị, cho dù ở Giang Đô cũng có một chỗ đứng. Một dự án nhỏ nhoi vẫn chưa đủ để kiêu ngạo. Đúng vậy, Lục thị của ngài danh tiếng vang xa, không biết tại hạ có thể được thơm lây chút nào không đây? Ngươi, ta vừa mới từ đại học Cách Lạp Nặc du học trở về, vẫn chưa có công việc chính thức, không biết có thể đến công ty của ngài nhậm chức không? Triệu Hiểu đại thiếu gia của Triệu thị tập đoàn, thiên tư thông minh, học hành thành tài, là học bá của đại học kinh tế quản lý Cách Lạp Nặc, người thừa kế tương lai của Triệu thị tập đoàn. Ngài quá khen. Ta từ nhỏ đã ở công ty của gia phụ, thấm nhuần thương đạo, thông hiểu đạo lý kinh doanh. Không biết có thể gia nhập môn hạ của ngài không? Đừng, bái sư không dám nhận. Ta không xứng làm sư phụ của ngươi.
Ngài không xứng thì còn ai xứng nữa. Thu thiếu gia, bên cạnh ta đây, có điều ta thấy. Ngươi nợ hắn một lời xin lỗi. Sao? Chỉ hắn xuất thân từ khu ổ chuột. Không. Vậy còn không mau xin lỗi? Hay là coi thường Lục thị tập đoàn của ta? Thu thiếu gia, ngài đại nhân đại lượng, ngài tha thứ cho tôi. Nói cái gì vậy? To lên. Xin lỗi Thu thiếu gia. Thôi được rồi, hôm nay chuyện này bỏ qua. Thiên Nhất, cứ vậy bỏ qua. Bọn họ cũng không có gì sai. Cứ vậy đi. Thiên Nhất, nếu không thì ngài rủ lòng thương, làm ơn giúp chúng tôi cầu xin Lục tổng trả lại dự án cho chúng tôi đi. Đúng, đều là chúng tôi không biết điều. Tôi xin lỗi các ngài. Xin lỗi thì miễn đi. 3 ngày sau, ta sẽ cưới Khả Tâm về Thu phủ. Sính lễ lúc đó sẽ không thiếu ngươi một xu một hào. 3 ngày sau nếu không đến thì đừng trách ta. Thu mua luôn dự án khác của Khả gia. Khả Tâm, 2 ngày nay ngoan ngoãn thu dọn hành lý. Thu thiếu phụ của ta không phải muốn đến thì đến, muốn đi thì đi đâu. Thu thiếu gia, người đã đến rồi. Thu Thiên Nhất, gan người thật lớn, dám dùng xe bánh mì đến đón ta sao? Quả nhiên là đại tiểu thư Khả gia. Khí chất cao quý này đúng là không giấu được. Ta đường đường là đại tiểu thư Khả thị tập đoàn, trị giá ngàn vạn, sao có thể chịu được sự sỉ nhục này? Phải, phu nhân của tôi, tốt nhất là cô nên từ bỏ thân phận cao quý của cô đi. Dù sao thì toàn bộ tài sản của Khả gia đều đặt cược vào một người. Ngươi dám uy hiếp ta? Đây nào phải uy hiếp. Chúng ta bây giờ là vợ chồng hợp pháp. Của cô là của tôi, của tôi chẳng phải cũng là của cô sao? Ngươi có thứ gì chứ? Cả cái giang đô rộng lớn này chính là quà của ta tặng cho ngươi. Ngươi chẳng lẽ không thích? Thứ lừa đảo mà có được ta không thèm. Nhưng ta nói cho ngươi biết, ngươi bây giờ không có năng lực mà kén cá chọn canh với ta. Nếu ngươi dám làm ra chuyện gì trái ý ta, ta sẽ khiến cho Khả thị tập đoàn của các ngươi tan thành mây khói. Ta nói cho ngươi biết, từ đầu đến cuối ta chỉ yêu duy nhất một người, đó chính là Giang Thần. Ta cũng sẽ không gả cho kẻ sống bằng nghề lừa đảo như ngươi. Nhưng ta đã nói rồi, người ngươi là của ta, tim ngươi cũng là của ta. Nếu ngươi không tuân lệnh thì đừng trách ta không khách khí. Có bản lĩnh thì ngươi lấy mạng ta đi. Lấy mạng ngươi, ta sẽ không làm chuyện trái đạo đức. Khả gia các ngươi đối với ta còn có chút tác dụng, tạm thời sẽ không làm hại ngươi. Ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Chuyện này ngươi không cần quản, cứ ngoan ngoãn ở đây đi. Người đâu? Đưa phu nhân đến phòng ta đã, chuẩn bị sẵn để nghỉ ngơi. Đường xa mệt mỏi nên nghỉ ngơi rồi. Không cần, tôi tự đi được. Thu Thiên Nhất, ta nói cho ngươi biết, sẽ có một ngày ta sẽ khiến ngươi phải trả giá. Ở nhà lâu quá mệt rồi phải không? Hôm nay dẫn em ra ngoài đi dạo. Anh dẫn tôi đến đây là ý gì? Dẫn em đi gặp một người, người có thể cứu Khả gia các em. Đừng nói đùa nữa. Đây chẳng phải là đại tiểu thư Khả thị tập đoàn Khả Tâm sao? Vị này chính là chồng của cô sao? Quả nhiên là một tên nghèo kiết xác. Cô là ai? Anh còn không biết tôi là ai sao? Tôi chính là thiên kim của Vương thị tập đoàn đấy. Đây là bạn trai tôi, Ngụy tổng Ngụy thị tập đoàn Ngụy Kiến Vũ. Chào anh Thu Thiên Nhất. Thì ra anh chính là Thu Thiên Nhất, kẻ gây rối ở đến tiệc sinh nhật Khả gia. Hôm nay gặp mặt, quả thật danh bất hư truyền. Thật là đồ nhà quê. Khả Tâm, không phải tôi nói cô, sao cô có thể tùy tiện làm giao ước như vậy chứ? Khả gia các cô đời đời tôn sùng chữ tín để thắng thiên hạ. Giờ cô lấy phải một thằng chồng nghèo, thật đúng là mất mặt gia môn Khả gia. Chuyện nhà chúng tôi đâu đến lượt cô bôi nhọ. Còn tưởng mình là đại tiểu thư Khả gia ngày nào đó hả? Giờ cô lấy cái thằng chồng nghèo kiết xác này, tôi nên gọi cô một tiếng Thu phu nhân. Cô đúng là nên gọi cô ấy là Thu phu nhân. Dù sao cô ấy vẫn là đại tiểu thư, thiên kim tiểu thư Khả gia mà. Thằng nghèo rớt mặt nhà, anh còn lên mặt banh vợ sao? Cũng phải. Khả Tâm theo anh cũng phải chịu khổ rồi. Hay là tôi tặng hai người một căn nhà? Vợ, không cần. Người ta giờ đang sống ở Giang Thành Nhất Hào kìa. Cả đời chúng ta cũng chẳng lừa được sổ đỏ nhà người khác đâu. Làm giả giấy tờ, lừa chính mình, đừng có lôi ra làm trò cười cho thiên hạ. Tôi thấy hôm nay anh còn chẳng bước vào được cái cửa này đâu. Thu Thiên Nhất, anh phải biết,
Câu lạc bộ áo căn này chỉ dành cho giới tài phiệt hàng đầu ra vào thôi. Với cái thân phận nghèo hèn của anh mà cũng đòi vào đây. Có giỏi thì lôi cái thư mời của anh ra xem nào. Thư mời gì? Chúng tôi có nhận được đâu. Đúng là không có. Không có thư mời. Vậy anh đến đây làm gì? Tôi được hội trưởng thương hội Giang Đô mời đến. Chỉ bằng anh thôi, anh cũng xứng để hội trưởng mời sao? Hội trưởng thương hội giấu mặt bao nhiêu năm nay, cớ gì lại liên lạc riêng với anh? Anh đừng có bịa đặt nữa. Bảo vệ, loại người này không được phép vào. Ngài không có thư mời, cấm vào. Thôi được rồi Thu Thiên Nhất, chúng ta đi. Phiền anh gọi quản lý của anh ra đây, nói Thu Thiên Nhất đến rồi. Cảm ơn. Quản lý, ở đây có một tên họ Thu muốn gây rối. Thu Thiên Nhất, đừng có giả vờ nữa. Nói dối nhiều vậy, anh không thấy mệt sao? Đúng vậy, dám mạo danh hội trưởng để lừa đảo, thật là to gan lớn mật. Ngài chính là tiên sinh Thu phải không? Đây là câu lạc bộ áo căn, tôi đại diện câu lạc bộ áo căn, xin được chào đón ngài. Cái gì? Không thể nào. Đây chính là hai bang phái lớn nhất Giang Đô, Ngụy Thị và Vương Thị. Chỉ cần móc nối được với họ, rồi giới thiệu với hội trưởng thương hội Giang Đô, thì khả ra các người sẽ được cứu. Ý anh là chỉ cần chúng tôi có được sự giúp đỡ của hai người họ, thì khả ra chúng tôi sẽ trở lại thời kỳ đỉnh cao. Đương nhiên rồi. Đây có phải Triệu Hiểu, Triệu đại công tử, tập đoàn Triệu Thị? Nghe nói dạo này vừa mới cưới vợ. Vị bên cạnh đây chính là Ngụy thúc thúc. Chào ngài, đây là vợ của tôi, Khả Đường, nhị tiểu thư, Khả Thị tập đoàn. Không phải là cái tập đoàn dạo trước bị Lục Thị tập đoàn thâu tóm đó sao? Khả Thị cũng đến đây sao? Ngụy tổng, nhà chúng tôi tuy đã sa sút nhưng vẫn có thể trở lại đỉnh cao. Chỉ là cần ngài giúp đỡ. Giúp đỡ? Tôi giúp kiểu gì? Một gia tộc sắp tàn lụi, còn có chỗ nào để lợi dụng nữa? Ngụy thúc thúc, nói vậy không được. Này, hai nhà Triệu Khả chúng tôi hợp nhất, tương lai ở Nam Thị nhất định có một chỗ đứng, thậm chí có thể cùng Lục gia chia đôi thiên hạ. Tương lai khi tái xuất giang hồ, nếu được ngài giúp đỡ, chúng tôi nhất định sẽ vô cùng cảm kích. Quả nhiên là Triệu công tử tài học song toàn, nói chuyện thật dễ nghe. Chuyện này tôi và cha cậu sẽ cân nhắc kỹ. Triệu Hạc Quốc có được người con như cậu, thật là ba đời có phúc. Ngài quá khen. Tỷ tỷ, sao tỷ lại ở đây? Thu Thiên Nhất đưa tôi ra ngoài đi dạo. Thu Thiên Nhất không làm gì tỷ chứ? Không, hắn ta đối xử với tôi rất tốt. Vậy thì tốt. Thu Thiên Nhất, sao ngươi lại đến đây? Nơi này không phải người thường có thể vào được. Tôi được hội trưởng thương hội Giang Đô mời đến. Đừng có giỡn mặt tôi. Hội trưởng thương hội sao có thể quen biết hạng người như ngươi, còn mời ngươi đến đây nữa? Thu Thiên Nhất, ngươi lừa gạt tỷ tỷ ta, lại còn lừa lấy dự án của Khả gia. Ngươi còn muốn đến đây lừa cái gì nữa? Có những kẻ đúng là bùn nhão không chát nổi tương. Ngươi thật sự coi mình là sói giả phố Wall sao? Mơ giữa ban ngày hả? Tôi cứ tưởng là danh môn vọng tộc nào, hóa ra là đồ giả mạo. Mấy vị hội trưởng danh môn đã dặn dò, người này được tiếp đãi theo tiêu chuẩn khách quý bát tinh. Ngươi chỉ là một quản lý câu lạc bộ, lắm mồm thế. Coi chừng ta khiến ngươi ở câu lạc bộ này không sống nổi. Khách quý bát tinh không thể bị đuổi. Mong Khả tiểu thư lượng thứ. Tôi nhớ khách quý đều có thẻ hội viên để chứng minh thân phận. Không biết Thu Thiên Nhất, ngươi có thẻ hội viên không? Có chứ. Thẻ hội viên bát tinh trên thế giới có 3 cái. Một cái ở chỗ cha tôi, còn một cái ở chỗ Vương thúc thúc. Tấm cuối cùng này đến nay vẫn chưa có chủ. Ngươi lấy đâu ra tự tin như vậy? Trùng hợp thay, tấm cuối cùng lại đang ở chỗ ta. Tên tiểu tử này ở tiệc sinh nhật của Khả tiểu thư gây rối, còn tự xưng là danh môn vọng tộc, mượn danh Lục Thị muốn cưới Khả tiểu thư, thậm chí còn phá hoại quy tắc thương đạo, phá hoại việc kinh doanh của Khả gia. Theo ta thấy, loại bại hoại này nên giao cho thương hội xử lý. Triệu Hiểu, ngươi quên cái mùi vị quỳ trước mặt ta rồi sao? Ta đương nhiên không quên. Sự sỉ nhục mà ngươi dành cho Triệu Thị tập đoàn. Được lắm, Thu Thiên Nhất, ngươi dám sỉ nhục Triệu đại công tử. Thôi đừng nói nhảm nữa, cho các ngươi 3 phút. Xin lỗi ta, nếu không tự gánh lấy hậu quả. Ngươi muốn ta xin lỗi ngươi? Mơ giữa ban ngày hả? Thu Thiên Nhất, Giang Đô thương hội không phải là thứ chúng ta có thể chọc vào. Nếu ngươi đắc tội với bọn họ, đừng nói là Giang Đô, ngay cả kinh thành cũng không thể ở lại. Yên tâm, ta có cách. Thu Thiên Nhất, ngươi chẳng phải muốn Khả Thị tập đoàn sao? Ta cho ngươi được chưa? Khả Thị tập đoàn không phải mục đích của ta.
Ta muốn là toàn bộ Giang Đô Thương hội. Ngươi muốn toàn bộ Giang Đô Thương hội? Ngươi chưa uống thuốc khi ra khỏi nhà sao? Giang Đô Thương hội há là thứ ngươi muốn là có được? Đúng vậy. Giang Đô Thương hội là của hai đại bang phái, há có thể đến lượt ngươi ở đây mà nói hưu nói vượn. Tiểu tử, ta không quan tâm ngươi từ đâu đến. Bây giờ hãy xin lỗi hai đại gia tộc chúng ta ngay lập tức. Có lẽ ta còn có thể tha cho ngươi một con đường sống, nếu ngươi vẫn cứ cố chấp mạo nhận thân phận. Vậy thì đừng trách chúng ta trừng phạt ngươi. Ngươi đến Khả gia náo loạn tiệc sinh nhật vẫn chưa đủ, ngươi còn muốn thế nào? Ngay cả thiên kim Khả gia cũng đã gả cho ngươi rồi, ngươi còn muốn gì nữa? Ta muốn các ngươi quỳ xuống xin lỗi ta. Được, ngươi cứ đợi đấy, đợi hội trưởng thương hội đến sẽ cho ngươi đẹp mặt. Cái gì? Hội trưởng sắp đến? Theo ta được biết, hội trưởng đã mất tích nhiều năm. Những năm qua, mọi công việc trong thương hội đều do trợ lý của ông ấy thay mặt hoàn thành. Nếu hôm nay mà được gặp hội trưởng thì vương gia ta thật là tam sinh hữu hạnh. Còn 1 phút, mau xin lỗi, nếu không tự gánh lấy hậu quả. Thu Thiên Nhất, đừng ở đây hù dọa chúng ta nữa. Đợi hội trưởng đến, cái đuôi cáo của ngươi sẽ không giấu được nữa đâu. Đúng vậy, ngươi giấu thế nào? Hội trưởng thương hội Giang Đô đến rồi. Lục Côn, sao lại là ngươi? Ngươi không phải là tổng tài Lục thị sao? Sao lại là hội trưởng thương hội? Ta hiểu rồi. Lần trước náo loạn tiệc sinh nhật Khả gia, ngươi và Thu Thiên Nhất cấu kết với nhau hãm hại Khả gia chúng ta. Chẳng lẽ lần này ngươi cũng giống hắn, mạo danh thân phận? Hai anh em các ngươi thật sự là cùng một ruột, gia thế Lục thị tập đoàn lớn như vậy, vậy mà lại cùng loại chuột cống này lăn lộn với nhau, thật là làm mất mặt Giang Đô. Đúng vậy Lục tổng, ngài trẻ tuổi tài cao, đã ngồi lên vị trí tổng tài, sao có thể tự hạ thấp thân phận, cùng loại người này cấu kết? Đúng vậy Lục tổng, ngài chắc là bị hắn mê hoặc rồi. Lục tổng, ngài mau tỉnh ngộ, đoạn tuyệt quan hệ với Thu Thiên Nhất đi. Ngụy gia chúng tôi sẽ cho ngài một cơ hội để ngài gia nhập thương hội của chúng tôi, cùng chúng tôi xây dựng Giang Đô, một công đôi việc. Cớ sao không làm? Ta không cần. Khẩu khí thật lớn. Thương hội Giang Đô là nơi biết bao thương nhân mơ ước đặt chân đến, vậy mà ngươi còn không thèm. Ta không cần gia nhập thương hội Giang Đô, bởi vì thương hội Giang Đô chính là do Lục thị tập đoàn của ta thành lập. Lục Côn, Thu Thiên Nhất nói năng ngông cuồng cũng thôi đi. Sao ngươi cũng giống hắn vậy? Ngươi đừng để bị hắn lôi kéo. Đúng vậy Lục Côn, ngươi phong độ ngời ngời, chính nhân quân tử, sao có thể bị tiểu nhân này xúi giục thành ra bộ dạng này? Thương hội Giang Đô luôn kiên trì lý niệm không can thiệp lẫn nhau, hợp tác cùng có lợi, giờ đây lại bị Thu Thiên Nhất phá hỏng. Chư vị, ta nghĩ nên nhanh chóng khống chế Thu Thiên Nhất, giao cho thương hội xử lý, xem ai dám. Ta và thiếu gia Thu huynh đệ tình thâm, hôm nay ai muốn động đến hắn phải bước qua xác ta. Lục tổng, ngươi tại sao còn chấp mê bất ngộ? Chẳng lẽ thật sự phải đợi hội trưởng đến ngươi mới chịu tỉnh ngộ sao? Lục Côn, nếu ngươi đã như vậy, vậy thì đừng trách chúng ta không khách khí. Người đâu? Bắt Lục thị tổng tài lại cho ta. Ai dám? Ta là tổng tài Lục thị tập đoàn, ai dám động ta? Sao không dám? Dọn sạch chướng ngại vật, trả lại sự thanh tịnh, đây là việc nghĩa. Sau khi việc thành, hai đại gia tộc sẽ phải nhìn ta bằng con mắt khác, thậm chí có khả năng trở thành danh môn thứ 5. Đến lúc đó còn liên quan gì đến Lục thị các người nữa? Lục thị tập đoàn ta gây dựng trăm năm, ở Giang Đô cho đến kinh thành, luôn cần cù làm việc, chưa từng chạy theo số đông. Hôm nay coi như để ta được thấy đức hạnh của các ngươi. Người đâu? Còn không mau bắt hắn lại cho ta. To gan. Phụ thân người đến rồi. Cái gì? Lục lão gia này chính là chủ tịch hội đồng quản trị của Lục thị tập đoàn. Nghe đồn rằng Lục thị tập đoàn đã sớm chuyển chức chủ tịch cho Lục Côn rồi. Sao lại mời được lão gia tử đến đây vậy? Lục lão gia sao lại đến đây? Nghe nói năm xưa Lục lão gia đơn thân đến Giang Đô khai hoang, từng bước đi đến ngày hôm nay. Xem ra buổi tụ họp hôm nay thú vị rồi đây. Phụ thân, con vốn không muốn mời người đích thân ra mặt để giải quyết tình huống khó khăn này, nhưng tình hình thực sự khó kiểm soát nên mới phải mời người ra tay giúp đỡ. Vừa rồi là ai nói muốn bắt con trai ta vậy? Lục lão gia, tôi không biết ngài đến đây, tôi cũng chỉ là nhất thời nổi hứng, đều là do đứa nhỏ kia xúi giục. Đúng vậy lão gia, đều là do thằng nhóc này quậy phá yến tiệc, cho nên chúng tôi mới hiểu lầm. Lục tổng, mong ngài đại nhân đại lượng, tha
Tha thứ cho chúng tôi, Lục chủ tịch. Đều là do tên lừa đảo này xúi giục con trai ngài. Hắn còn lợi dụng con trai ngài lừa gạt Khả gia. Lục chủ tịch, hôm nay vốn là yến tiệc của thương hội, thế nhưng lại có một tên vô danh tiểu tốt gây rối trật tự. Kính xin Lục chủ tịch làm chủ, xử lý Thu Thiên Nhất. Xin Lục chủ tịch xử lý Thu Thiên Nhất. Người câm miệng cho ta. Ta Lục Bằng Phi tuy đã già, nhưng trong lòng sáng như gương. Ai đúng ai sai tôi rõ lắm. Lục thúc vẫn như năm nào, bá khí không giảm chút nào. Thiên Nhất sao? Lâu rồi không gặp, không ngờ gặp lại trong trường hợp này. Cái gì? Chuyện gì vậy? Cậu ta tên là Thu Thiên Nhất, là nghĩa tử của Lục mỗ ta. Cái gì? Nghĩa tử? Không thể nào, nhất định là hắn mạo danh lừa gạt ngài. Lời phụ thân tôi nói lẽ nào là giả? Đường đường Lục gia chẳng lẽ lại lừa các ngươi? Cho dù là thật thì Lục Côn là trợ lý hội trưởng thương hội, còn chưa biết thật giả thế nào. Đúng vậy, nhà họ Lục bọn họ giả mạo lãnh đạo thương hội. Chuyện này không giả chứ? Lục Côn nói không sai. Giang Đô thương hội chính là do Lục thị tập đoàn một tay sáng lập. Ta không tin, trừ phi người có thể lấy ra biểu tượng của Giang Đô thương hội, vô cực thiên kim. Phải đó, vô cực thiên kim này sắc đẹp như ngọc, dưới ánh đêm có thể phát ra kim quang. Năm đó kinh thành đại loạn, hội trưởng chạy đến Giang Đô thành lập Giang Đô thương hội và dùng vô cực thiên kim này làm biểu tượng của thương hội. Bao nhiêu năm nay, vô cực thiên kim này bặt vô âm tín. Từ khi ta gia nhập thương hội cũng chưa từng thấy. Lục Côn, ngươi nói ngươi là trợ lý của hội trưởng Giang Đô thương hội, vậy ngươi hẳn phải biết vô cực thiên kim ở đâu rồi. Không bằng ngươi lấy ra cho chúng ta xem thử, để chứng minh lời ngươi nói do chính ta sắc phong. Còn cần chứng minh sao? Lục tổng, ngài thật sự là hội trưởng sao? Nhìn thế này, từ khi chúng ta gia nhập thương hội chưa từng thấy kim dung của hội trưởng, chỉ nghe danh chưa thấy người. Nghe hắn nói vậy, thật sự giống hội trưởng. Nghe nói Lục tổng ẩn lui nhiều năm, cũng giống như hội trưởng ẩn danh dấu tích. Xem ra thật sự là hội trưởng. Được rồi, các ngươi đã không tin, vậy thì để các ngươi được thấy. Lấy thiên kim ra. Vô cực thiên kim, sắc đẹp như ngọc, thân phát kim quang. Bái kiến hội trưởng. Có mắt như mù, không nhận ra bảo vật, xin hội trưởng thứ tội. Lục mỗ ta hôm nay xuất hiện vốn chỉ muốn xem thử Giang Đô thương hội của ta phát triển như thế nào, không ngờ lại chứng kiến hôm nay lại xảy ra chuyện này. Lục hội trưởng, tôi đã biết lỗi rồi, mong ngài thứ lỗi. Không chỉ riêng ngươi phải xin lỗi. Đúng, Kiến Vũ, mau lại đây, tạ tội với hội trưởng. Tiểu nhân có mắt như mù, mạo phạm Lục hội trưởng, kính xin Lục hội trưởng thứ tội. Con không được dạy, là lỗi của cha. Người đâu? Thanh toán. Ngụy thị tập đoàn, toàn bộ tài sản đều sáp nhập vào Lục thị tập đoàn. Lục hội trưởng, chuyện này không được. Đây là muốn đoạn tuyệt huyết mạch của tôi, chính là muốn đoạn tuyệt huyết mạch của ngươi. Hai đại bang phái các ngươi chẳng làm nên trò trống gì, nên Giang Đô mới trở nên như thế này. Từ lâu đã nghe nói hai đại bang phái tự lập môn hộ, độc quyền kinh tế, khiến cho các gia tộc khác sống không bằng ngỏm, vi phạm quy tắc mà Giang Đô thương hội ta đã lập ra. Cho nên hôm nay ta đến đây chính là để quét sạch yêu nghiệt. Chúng lại dám sỉ nhục ta bằng lời nói và hành động. Tốt lắm, các ngươi thật to gan. Người đâu? Tịch thu toàn bộ tài sản của hai đại bang phái, xung công quỹ thương hội, trục xuất khỏi Giang Đô. Hội trưởng, tuyệt đối không được. Nếu ngài động đến hai đại gia tộc chúng tôi, kinh tế Giang Đô nhất định sẽ bị rối loạn. Hội trưởng, hai đại bang phái chúng tôi kiên trì đến nay, mục đích chính là vì sự vận hành bình thường của thương hội. Ngài muốn tịch thu tài sản của các gia tộc danh giá, chẳng phải là muốn để chúng tôi vào chỗ mỏng sao? Ta đã nói, Giang Đô thương hội chúng ta không cần những nhân tài như thế này. Cũng được, nếu các ngươi có thể cầu xin nghĩa tử của ta tha thứ, ta có thể cho các ngươi một con đường sống. Nếu đã vậy, không còn cách nào khác, chỉ có thể như vậy. Cha, Ngụy thị tập đoàn không thể phá sản. Không có cha con biết phải làm sao. Câm miệng đồ nghịch tử. Nếu không phải ngươi ở đây làm loạn, Ngụy gia chúng ta có rơi vào tình cảnh này không? Cha, tất cả đều là do tên tiểu nhân Thu Thiên Nhất kia mê hoặc cha. Còn cứng miệng sao?
Hội trưởng, tôi nguyện xóa tên Ngụy Kiến Vũ khỏi gia phả. Từ nay, coi như không còn người này nữa. Cha, con là con trai của cha. Cha, cút ngay cho ta. Cút. Ngụy tổng thật là diễn một màn. Đại nghĩa diệt thân. Hội trưởng, thuộc hạ nguyện tự xóa tên khỏi gia phả. Từ nay rời khỏi Giang Đô. Kính xin. Hội trưởng có thể tha mạng cho con gái tôi. Cha đang nói gì vậy? Đủ rồi, bao nhiêu năm qua, ngươi cũng sống sung sướng lắm rồi, đừng nói nữa. Không, tôi rất tự biết lượng sức mình đấy. Chúng tôi có lỗi với sự dìu dắt của hội trưởng. Xin ban cho tôi được rời hội. Mong hội trưởng chừa cho con đường sống. Được. Coi như các ngươi biết sai sửa lỗi, ta cũng cho các ngươi một con đường sống. Cho các ngươi 3 ngày, kiểm kê rõ ràng tài sản, toàn bộ giao cho Thu Thiên Nhất. Lục thúc, việc này không ổn lắm. Có gì không ổn? Năm đó ngươi cứu ta một mạng, cha làm vậy cũng coi như báo đáp ngươi. Thiên Nhất, chúng ta đã lâu không gặp, lần này coi như là quà gặp mặt ta tặng ngươi. Nếu đã như vậy, vậy ta xin cảm tạ Lục thúc. Sao Thu Thiên Nhất lại là nghĩa tử của Lục hội trưởng? Tuy giấy trắng mực đen rõ ràng, nhưng biểu hiện của Lục hội trưởng cũng không giống như bị mê hoặc. Thu Thiên Nhất, người rốt cuộc còn bí mật gì? Thiên Nhất, hiếm khi hôm nay ta ra ngoài, kết quả lại gặp được ngươi. Hai cha con chúng ta thật có duyên phận. Vừa đúng, mấy ngày nữa là thọ 60 của ta. Ngươi nhất định phải đến. Thu Thiên Nhất, tại sao ngươi không nói thật với ta? Ngươi rốt cuộc có phải là nghĩa tử của Lục thị tập đoàn không? Vừa rồi ở hội trường, chẳng phải đã rõ ràng rồi sao? Không, ngươi nhất định đang lừa ta. Ngươi không thể thành thật một chút sao? Tùy ngươi tin hay không, ta không muốn nói với ngươi những thứ này nữa. Đúng rồi, quyền chuyển nhượng Khả thị tập đoàn, ngươi suy nghĩ thế nào rồi? Ta đã nói hôm nay ngươi sao lại đột nhiên đưa ta ra ngoài? Thì ra là vì chuyện này, chuyện quyền chuyển nhượng cổ phần. Không do ngươi cân nhắc, ta sẽ không ký. Muốn ký cũng phải để người nhà đồng ý. Bạch Thanh, theo ta được biết, đại tiểu thư Khả thị tập đoàn nắm giữ 30% cổ phần của công ty, là cổ đông lớn thứ 2 của Khả thị tập đoàn. Hai chúng ta đã kết hôn rồi, còn phân biệt gì nữa? Kết hôn thì sao? Ta nói lại với ngươi lần nữa, Thu Thiên Nhất, ta yêu Giang Thần, không phải tên lừa đảo mưu mô như ngươi. Ngươi cũng biết, hiện tại ta là nghĩa tử của Lục thị chủ tịch, tương lai sẽ vào hội đồng quản trị Lục thị. Đừng mơ tưởng, cho dù Lục chủ tịch truyền vị, cũng phải truyền cho Lục Côn, con trai ruột của ông ấy. Thế nào cũng không đến lượt ngươi. Ta khuyên ngươi bây giờ tốt nhất là ký hợp đồng đi, nếu không ta sẽ thâu tóm tất cả những gì còn lại của Khả thị. Khả tiểu thư, mời ký. Thu tổng đã ký rồi. Vậy là đúng rồi. Phu nhân của ta, Thu Thiên Nhất, sớm muộn gì ngươi cũng sẽ gặp báo ứng. Bạch Thanh, đỡ phu nhân về phủ. 2 ngày này đừng có chạy lung tung. Ngươi dám giam lỏng ta? Mời. Khả Tâm, đừng trách ta. Vì kế hoạch sau này của ta, chỉ có thể để ngươi chịu thiệt thòi 2 ngày. Vậy, tôi nào có nói bóng nói gió gì đâu. Đây vốn là sự thật mà. Chủ tịch Thu Thiên Nhất, thôi được rồi, chuyện tôi bảo cậu điều tra. Điều tra đến đâu rồi? Lần trước cậu không phải đã dặn tôi điều tra hành tung của Bạch Lang những năm gần đây sao? Đúng vậy, không phải là không tra được gì sao? Tuy tôi không tra ra hành tung của Bạch Lang những năm gần đây, nhưng tôi đã tra ra nơi lúc nhỏ hắn từng sống. Nơi này có chút liên quan đến cậu, liên quan đến tôi. Chẳng lẽ là Kinh Đô? Đúng. Đây là tư liệu thân phận của Bạch Lang, sinh ra ở Kinh Đô. Nhưng không biết vì sao, cả nhà hắn gần như không để lại bất kỳ dấu vết gì ở Kinh Đô. Manh mối này rất hữu ích. Sinh ra ở Kinh Đô, dựa theo những năm qua tôi điều tra về hắn, Bạch Lang có thói quen hành động vào ban đêm. Năm đó cậu bị hắn truy sát, sau đó thay đổi thân phận, ở những nơi khác tiếp tục gây án. Mục đích của hắn rốt cuộc là gì? Tôi nghi ngờ hắn muốn chiếm đoạt thân phận của cậu. Cái gì? Sao có thể chiếm đoạt thân phận của người khác được? Cậu xem động cơ gây án của hắn mấy năm nay đi. Hắn ở Minh Thành đã chiếm đoạt thân phận tổng tài công ty Minh Thị. Ở Hải Thành, hắn chiếm đoạt thân phận thiếu gia tập đoàn Hải Âu. Chuyện này làm sao làm được? Tôi nghĩ chắc là thuật dịch dung. Sau khi lợi dụng xong, hắn sẽ lấy mạng người diệt khẩu. Mục đích của hắn rất rõ ràng: nuôi heo cướp của. Nuôi heo cướp của. Cái này là ý gì vậy? Chính là khiến các đại gia tộc xảy ra nội loạn, sau đó tập trung tài sản vào một người, cuối cùng lấy mạng người này. Thời buổi này, ai lại đưa tiền cho người lạ chứ?
Tôi đoán, hắn chắc là muốn kết giao bạn bè trước, sau đó mượn danh nghĩa hợp tác để chiếm đoạt tài sản, cuối cùng mồi mắt ăn bát vàng. Quả là một màn bọ ngựa bắt ve, chim sẻ rình sâu. Hóa ra hôm qua chúng ta suýt chút nữa trở thành con hến con ngao của hắn rồi. Đúng vậy. Không ngờ lần trước hắn lần đầu ra tay với chúng ta, giăng bẫy không thành, vậy mà còn đến lần thứ hai. Xem ra hắn đã quyết tâm muốn chúng ta biến mất rồi. Tại sao? Chúng ta và hắn đâu có thù oán gì. Tại sao lại đối xử với chúng ta như vậy? Những manh mối mà cậu đang thu thập, tôi có thể biết được là hắn muốn ra tay với những người nắm quyền gia tộc. Được rồi, xem ra Bạch Lang này dã tâm không nhỏ. Ngươi vừa đưa ta đầu mối, ta nghĩ đến một vấn đề. Vấn đề gì vậy? Phụ thân của ngươi có khả năng cũng là do Bạch Lang sát hại. Cái gì? Ngươi xem, ký hiệu này có phải rất quen mắt không? Nhãn lang chi nhãn. Đúng rồi, chính là nhãn lang chi nhãn. Tốt lắm, dám sát hại phụ thân ta. Bao nhiêu năm rồi, cuối cùng cũng tóm được manh mối của hắn rồi. Vậy bây giờ ngươi định làm gì? Ta định làm như vậy có chút nguy hiểm. Kẻ xảo quyệt như hắn, ngươi phải cẩn thận đấy. Yên tâm, ta biết rõ trong lòng. Được, vậy ta đi sắp xếp. Ngươi nhất định phải cẩn thận. Lần này tuyệt đối không thể bỏ qua Bạch Lang. Sao ngươi lại đến đây? Ta vừa nghe thấy hết rồi. Nghe thấy gì? Thiên Nhất, huynh rốt cuộc còn chuyện gì giấu ta nữa? Huynh bây giờ đã là Giang Đô đệ nhất thủ phủ rồi, huynh còn muốn gì nữa? Chẳng lẽ huynh thật sự giống như bọn họ nói là kẻ lừa đảo? Khả Tâm, ta biết muội hận ta, nhưng bây giờ ta không thể nói cho muội biết. Không thể nói cho ta biết sự tồn tại của Bạch Lang sao? Muội đều biết rồi. Vậy rốt cuộc Bạch Lang là ai? Hắn tại sao lại muốn lấy mạng ta? Tại sao lại muốn lấy mạng Lục lão gia? Ta biết muội rất muốn hiểu rõ sự thật, nhưng bây giờ ta thật sự không thể nói. Chẳng lẽ chúng ta không phải phu thê sao? Là phu thê thì nên che giấu nhau sao? Phu thê. Trước đây ta quả thật có oán hận huynh, nhưng ta biết huynh vốn không có ý xấu. Nếu không huynh cũng sẽ không cứu ta, cũng sẽ không nói giúp ta. Vậy nên xin huynh hãy nói cho ta biết mọi chuyện, được không? Như vậy ta cũng có thể giúp huynh. Muội thật sự muốn tham gia vào sao? Ta chắc chắn. Không vì gì khác, ta cũng muốn biết tại sao Bạch Lang lại muốn dồn ta vào chỗ ngỏm. Được, vậy ta nói cho muội biết, phụ thân ta chính là bị Bạch Lang sát hại. Phụ thân huynh? Sao trước đây ta chưa từng nghe huynh nhắc đến? Ta không phải con nhà giàu có gì. Ta nhớ ta đã sống ở Nam Thị. Khi còn nhỏ, phụ thân vì mưu sinh đi làm thuê, cho đến khi tin ông ấy mất truyền đến, ta nghi ngờ sự ra đi của phụ thân có điều mờ ám, liền rời nhà đi điều tra. Quả nhiên phát hiện nguyên nhân sự ra đi của ông ấy là bị sát hại. Vậy huynh không lừa mọi người. Vậy số tiền đó thì sao? Thời sơ khai để điều tra Bạch Lang, tôi đã gặp Lục Côn trên đường. Lục Côn hắn đã giúp tôi rất nhiều. Số tiền đó đều là hắn cho tôi mượn. Vậy nên việc kết hôn với tôi cũng nằm trong kế hoạch của ngươi sao? Đúng vậy. Ta cũng bất đắc dĩ, nhưng ngươi yên tâm, sau khi việc thành, ta sẽ ly hôn với ngươi. Vậy bây giờ ngươi muốn làm gì? Bắt Bạch Lang, trả thù cho cha. Ta tin ngươi. Ta có thể giúp gì cho ngươi? Ngươi cứ nói với ta. Khả Tâm, làm sao? Ngươi coi thường ta? Ta đây chính là đại tiểu thư Khả gia đấy. Nhân mạch của ta còn rộng hơn ngươi nữa. Được, cứ nghe theo Khả đại tiểu thư. Không hay rồi, Thu tổng, Triệu công tử của Triệu thị tập đoàn bị sát hại ở đồn cảnh sát rồi. Cái gì? Bọn người ở đồn cảnh sát ăn cái gì mà một tên tội phạm cũng không canh giữ nổi? Nghe nói là đánh ngất người canh gác, trộm chìa khóa, rồi bắn ngỏm Triệu công tử trong tù. Vậy thi thể hắn đâu? Đã được đưa đến nhà hỏa táng rồi. Thu tổng, chúng ta vẫn nên hủy buổi họp báo hôm nay đi. Tại sao lại hủy? Triệu Hiểu ở trong tù có để lại một tin nhắn tử vong. Nội dung là kẻ sát hại ta là Thu Thiên Nhất. Cái gì? Hiện tại trên mạng đang công kích ngài, bao gồm cả những hành vi của ngài ở tiệc sinh nhật Khả gia, thương hội Giang Đô và tiệc sinh nhật Lục gia đều bị truyền thông phơi bày ra hết rồi. Điên rồi, bọn nhà báo vô lương này. Những chuyện tôi chưa từng làm, chúng đều bịa đặt ra hết. Thu tổng, tôi sẽ thông báo ngay để khẩn cấp xử lý quan hệ công chúng, hủy buổi họp báo. Không cần. Thu tổng,
Hiện tại dư luận đã gây nguy hại đến Thu Thị tập đoàn rồi. Hủy họp báo mới là lựa chọn tốt nhất. Bạch Thanh, thông báo xuống. Buổi họp báo niêm yết Thu Thị tập đoàn vẫn diễn ra như dự kiến. Sau đó ngươi đi thông báo cho tứ đại gia tộc Kim Lưu Vương Ngụy, cả Triệu Thị và Khả Thị nữa. Rồi gọi thêm thật nhiều phóng viên đến. Cái gì? Còn sắp xếp phóng viên nữa sao? Sắp xếp phóng viên càng nhiều càng tốt. Vâng. Thiên Nhất, ngươi muốn làm gì vậy? Ngươi nhất định phải làm vậy sao? Nhất định phải làm vậy. Thiên Nhất, cẩn thận đấy. Chuyện ngươi giao phó ta đã làm xong rồi, đợi tin của ngươi. Được. Vạn sự cẩn thận. Chư vị khách quý, buổi sáng tốt lành. Hoan nghênh chư vị đến với buổi họp báo công bố niêm yết tập đoàn Thu Thị của tôi. Rất vui được đón nhận sự ưu ái của chư vị. Tôi có được ngày hôm nay đều nhờ có quan hệ mật thiết với những vị đang ngồi đây. Thu chủ tịch, ngươi thật khéo ăn nói. Ngươi có được thành công hôm nay không thể tách rời khỏi Ngụy Thị tập đoàn của tôi. Ngụy Thị tập đoàn của tôi bị ngươi hãm hại, bị ép giao nộp tài sản, tự thanh toán tài khoản, ăn cắp đồ của Ngụy Thị tập đoàn của tôi. Ngươi còn mặt mũi nào đứng đây nói về thành công? Ngươi không chỉ hãm hại Ngụy Thị tập đoàn, ngươi còn hãm hại cả Vương gia nhà tôi. Nói con gái tôi sỉ nhục ngươi, thật đúng là nực cười. Những chuyện này đều là âm mưu của ngươi. Mục đích của ngươi chính là muốn tất cả chúng tôi nghe theo lệnh của ngươi, để ngươi tự lập môn hộ. Thu Thiên Nhất, dạy dỗ không nghiêm tôi nhận, nhưng ngươi hãm hại hai nhà chúng tôi, chuyện này là không thể chối cãi được. Thu Thiên Nhất, tôi đã nhường Triệu Thị tập đoàn cho ngươi, vậy mà ngươi lại sát hại con trai tôi, cướp đoạt Triệu gia của tôi. Ngươi đúng là cầm thú. Xem ra hiện trường thật sôi nổi. Chắc hẳn chư vị đều đến để chúc mừng tôi. Thật trùng hợp, hôm nay là sinh nhật của tôi còn đặc biệt nhờ người đặt bánh kem cùng mọi người chúc mừng khoảnh khắc huy hoàng của tôi. Ngươi còn mặt mũi nào mà ăn mừng sinh nhật? Ngươi thật không ra gì. Mọi người đều đến để tính sổ với ngươi đấy. Thu tổng, khán giả đang chờ đấy. Cắt bánh kem trước đi. Chờ đã, đừng động vào cái bánh kem đó. Sự việc không phải như mọi người nghĩ. Xin chư vị hãy nghe tôi nói. Triệu Hiểu không phải do Thu Thiên Nhất sát hại, bởi vì tối hôm đó anh ấy ở cùng tôi. Cô với tư cách là vợ của anh ta đương nhiên có thể bênh vực anh ta, nhưng anh ta đã cướp Khả Thị tập đoàn của cô còn bênh vực anh ta như vậy, cô được lợi ích gì chứ? Khả tiểu thư, có phải cô đã bị anh ta mê hoặc, bị anh ta ảnh hưởng rồi không? Tôi thừa nhận anh ấy thực sự đã chiếm đoạt Khả Thị tập đoàn, nhưng cổ phần trong đó là do tôi đồng ý chuyển nhượng cho anh ấy. Cái gì? Cô chuyển nhượng cổ phần cho Thu Thiên Nhất? Vâng, thưa cha. Hôm nay con mang theo hợp đồng, cha có thể xem qua. Trắng đen rõ ràng, đóng dấu đỏ ký tên, quả thật là bút tích của tôi. Cô nói cô và hắn ta ở cùng nhau, cô có bằng chứng gì? Dĩ nhiên là có. Đây là hình ảnh camera giám sát của văn phòng. Khi tôi đến văn phòng, Thu Thiên Nhất đã ở bên trong. Chúng tôi đã cãi nhau bên trong đó 2 tiếng đồng hồ. Trong đó, khoảng thời gian này, Triệu Hiểu bị giam trong tù. Tôi nghĩ Thu Thiên Nhất không thể nào làm 2 việc cùng một lúc được. Vậy nếu cô nói như vậy, nếu hắn ta phái tay chân của hắn ta đi làm thì sao? Hỏi hay lắm. Tôi đã cố ý mang đến đây chữ viết của Triệu Hiểu. Trong tù, tôi đã cố ý mời chuyên gia giám định chữ viết. Trong đó, kẻ sát hại tôi là mấy chữ này là do chính hắn ta viết, nhưng mấy chữ Thu Thiên Nhất không phải do hắn ta viết. Ý cô là có người sửa đổi thông tin về sự ra đi của con trai tôi. Vậy Bạch Lang sát hại Lục Bằng Phi rốt cuộc là ai? Kẻ đó chính là Bạch Lang. Cô ta không phải là trợ thủ của Thu Thiên Nhất. Sao có thể là Bạch Lang được? Phải đó, trợ thủ của Thu Thiên Nhất không phải là Bạch Thanh sao? Sao có thể là Bạch Lang được? Một mình cô ta làm sao có thể hoàn thành nhiều việc như vậy được? Hỏi hay lắm. Năm đó Bạch Lang gây án bên ngoài, để lại rất nhiều dấu vết. Tôi lần theo dấu vết, tra ra được một bí mật không thể tiết lộ. Bí mật gì? Việc này cứ để Lục cô nói đi. Được. Trước tiên hãy bắt đầu từ việc mà mọi người đều biết. Vụ cha tôi mất trong tiệc mừng thọ. Bạch Thanh hay còn gọi là Bạch Lang đã tìm đến Triệu Hiểu vài ngày trước tiệc mừng thọ, lợi dụng lòng thù hận của Triệu Hiểu đối với Thiên Nhất, xúi giục hắn ta giúp mình hoàn thành kế hoạch đầu độc Thiên Nhất. Sau khi Triệu Hiểu đồng ý, hắn ta lại gọi em gái mình là Triệu Vũ đến. Sau khi đưa bánh kem cho Triệu Vũ, hắn ta liền lặng lẽ chờ tin Thiên Nhất bị hại. Triệu Vũ không hề hay biết, sau khi nhận bánh kem đã thuận lợi đưa lên bàn tiệc. Nhưng không ngờ tới, hôm đó Triệu Vũ lại chọc giận Thiên Nhất, khiến Thiên Nhất thâu tóm Triệu Thị tập đoàn. Cái gì? Chẳng lẽ người muốn thâu tóm Triệu Thị tập đoàn của ta sao? Được, đây chính là lời ngươi nói. Ngồi yên ở nhà chờ tin tốt lành. Triệu Hiểu lại không ngờ tới tập đoàn của mình bị thâu tóm. Vì vậy hắn ta cùng cha mình đến nhà tôi
Không ngờ, cha tôi lại đột ngột qua đời, trong lúc họ đang cãi vã. May mà có Thiên Nhất ở đó, giúp tôi điều tra ra bánh ngọt có độc. Nhưng cha tôi không mất vì bánh ngọt, mà là do chất độc trên tay vịn ghế. Giấy thử nghiệm chuyển sang màu đen, trên tay vịn có độc. Và hôm đó, trong nhà lại tình cờ có thêm một nữ tỷ mới. Và cô ta chính là Bạch Lang giả dạng. Ý của cậu là con trai tôi chỉ là vật thế tội? Đúng là ý đó. Sau khi chúng tôi điều tra, bánh ngọt tối hôm đó không ai ăn, chỉ là ghế bị bỏ độc. Có nghĩa là Lục Bằng Phi mất dưới tay Bạch Thanh. Đúng vậy, nhưng Triệu Hiểu hoàn toàn không ngờ tới làm sao Bạch Thanh lại có thể giúp hắn. Mục đích của cô ta rất đơn giản, mượn đao sát hại người, ngồi mắt ăn bát vàng mà thôi. Cái gì? Kế hoạch thâm sâu thật đấy. Nhưng đừng bao giờ xem thường người trước mắt này. Những việc cô ta làm còn nhiều hơn ngươi tưởng đấy. Được lắm. Không ngờ kẻ bày mưu thật sự lại là ngươi. Coi con trai ta như con cờ, dùng xong rồi sát hại. Nhà họ Triệu chúng tôi căn bản không quen biết hạng người như ngươi. Tại sao ngươi lại đối xử với chúng tôi như vậy? Triệu tổng hỏi câu này hay lắm. Bạch Thanh và nhà họ Triệu không có bất kỳ quan hệ nào. Tại sao cô ta lại làm như vậy? Vấn đề này rất đơn giản. Bạch Lang lấy việc trở thành một thương gia giàu có làm mục tiêu, muốn khơi mào các gia tộc danh giá, đánh lẫn nhau, gây ra nội chiến, sau đó sát hại kẻ chiến thắng, chiếm đoạt tài sản của họ. Còn nhà họ Triệu chỉ là một phần nhỏ trong kế hoạch của cô ta, lợi dụng nhà họ Lục, thôn tính nhà họ Triệu, cuối cùng chiếm đoạt nhà họ Lục. Đó là mục đích của cô ta. Nhưng mục đích lớn nhất của cô ta là lấy mạng Thu Thiên Nhất. Điều này có lợi gì cho cô ta? Tất nhiên là có lợi. Bởi vì Bạch Lang thích kiểu bày mưu tính kế, lấy mạng người cướp của này. Chỉ vì khoái cảm thôi sao? Tên đó biến thái thật. Đúng vậy, chỉ để trải nghiệm cảm giác nắm quyền bày mưu rồi lấy mạng người. Thật là không thể hiểu nổi. Những chuyện không thể hiểu nổi của cô ta còn nhiều lắm. Chuyện tiếp theo có liên quan đến tiểu thư Khả. Khả tổng, xin hãy bình tĩnh. Cái gì? Liên quan gì đến con gái tôi? Chuyện này có nguyên nhân của nó. Có một ngày tôi bị Bạch Lang truy sát. Cô ta muốn bắt cóc tôi, tống tiền. Nếu không có Thu Thiên Nhất, tôi đã mất mạng rồi. Chị điên rồi sao? Sao chị lại nói giúp tên này? Hắn ta đã giày vò chị như thế nào? Chẳng lẽ ngươi đã quên rồi sao, Khả Dũng? Thu Thiên Nhất không hề ngược đãi ta, mà ngược lại còn rất tốt với ta. Nếu thật sự là như vậy, thì tại sao Bạch Lang lại bắt cóc Khả Tâm? Chỉ đơn giản là vì tiền chuộc thôi sao? Chẳng lẽ ta cũng là một trong những mục tiêu của Bạch Lang? Đúng vậy, giá thị trường của Khả thị tập đoàn tuy không bằng Triệu gia và Lục gia, nhưng ở Nam thị vẫn là số 1 số 2. Được lắm, thì ra ta cũng nằm trong kế hoạch của Bạch Lang. Ngươi cười cái gì? Ta cười các ngươi ngu xuẩn. Giờ mới phát hiện ra ta, chẳng phải đã quá muộn rồi sao? Đưa hung thủ ra trước pháp luật hoàn toàn không muộn. Bạch Thanh, không đúng, nên gọi ngươi là Bạch Lang mới đúng. Núp bên cạnh ta bấy lâu nay, cuối cùng cũng không nhịn được nữa rồi. Phải, kế hoạch trả thù của ta rõ ràng, chỉ còn chút nữa là hoàn thành. Ta rõ ràng có thể trở thành người đứng đầu Giang Đô, thế mà chỉ vì ngươi, Thu Thiên Nhất, cản trở chuyện của ta. Ta cản trở ngươi chuyện gì? Ngươi mất hết lương tâm, hèn hạ trước, hãm hại Khả gia, sát hại Triệu Hiểu, vu oan cho cả Giang Đô, danh môn vọng tộc. Ta muốn hỏi ngươi, chúng ta cản trở ngươi chuyện gì? Lũ danh môn vọng tộc các ngươi, những kẻ tự cho mình là đúng, tưởng rằng trong tay mình có vài đồng tiền bẩn là có thể muốn làm gì thì làm. Các ngươi hại bách tính, tan cửa nát nhà. Các ngươi không xứng làm người. Ngươi nói chúng ta là danh môn vọng tộc. Bạch Thanh, ngươi hãy làm rõ cho ta. Ta chỉ là một đứa trẻ, lớn lên từ khu ổ chuột. Tất cả những gì ta có bây giờ đều là do nỗ lực của bản thân mới có được ngày hôm nay. Bạch Lang, ngươi đã không còn đường thoát, còn muốn tiếp tục phạm tội sao? Ngươi câm miệng cho ta. Lục Côn, năm đó ta tha cho ngươi một mạng, không phải để ngươi ở đây gào thét với ta. 10 năm trước là do bản thân ngươi bất tài, làm hỏng việc. Đã bất tài thì luyện thêm đi. Câm miệng, bây giờ ta sẽ cho ngươi cùng chôn với Thu Thiên Nhất. Dừng tay. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Thiên Nhất, đứng sang một bên, để mẹ xử lý. Đây chẳng phải là quả phụ nhà họ Thu sao? Sao?
từ khu ổ chuột ra đây hít thở không khí trong lành. Bạch Thanh, ngươi đừng có ở đây mà láo xược. Ngươi muốn đi theo con đường cũ của phụ thân ngươi năm xưa sao? Con đường cũ của phụ thân ta? Các ngươi sao không nghĩ tới lát nữa có thể sẽ đi theo con đường của Thu Vân Giang? Bạch Thanh, năm xưa là Bạch gia các ngươi gây họa cho kinh thành trước. Giang thần các ta vì muốn bảo vệ sự yên bình của thế gian, nhiều lần khuyên can phụ thân ngươi, nhưng phụ thân ngươi nhất quyết không nghe, cứ khăng khăng làm theo ý mình. Giang thần các ta chỉ đành phải trừng trị phụ thân ngươi theo pháp luật. Giang thần các chẳng phải là cơ quan có uy tín nhất trong truyền thuyết kinh thành hay sao? Khó trách tiểu tử này tinh thông mọi thứ, hóa ra là kế thừa y bát của phụ thân hắn. Giang thần các là cái thá gì? Nếu không phải năm xưa các ngươi hãm hại phụ thân ta, để phụ thân ta gánh tội thay cho Lục gia và Khả gia, thì Bạch gia chúng ta đã không bị diệt môn. Câm miệng, ngươi đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Đúng vậy, Khả gia chúng tôi hãm hại các ngươi cái gì? Phụ thân các ngươi không nói cho các ngươi sao? Họ làm những chuyện đê tiện đó. Câm miệng, ta không cho phép ngươi nói như vậy về phụ thân ta. Được rồi, Khả Vân Đình, sự việc đã đến nước này, có thể nói ra sự thật rồi. Thu phu nhân nhất định phải nói sao? Nói đi, bọn trẻ bây giờ đều đã lớn rồi, cũng nên đối mặt với hiện thực. Năm đó Lục gia, Bạch gia, Khả gia là bằng hữu chí giao, sao ngươi lại đụng vào thứ này? Ngươi không muốn sống nữa hả? Ngươi đã chạm vào nó bao lâu rồi? Tại sao ngươi lại chạm vào thứ này? Ngươi nói mau lên. Tôi bị ép buộc. Tôi thật sự không có tiền nuôi con, nên mới làm việc này. Chuyện này là phạm pháp, ngươi biết không? Chúng ta đều là người của Giang thần các, chẳng lẽ ngươi muốn ngồi tù cả đời sao? Ban đầu tôi chỉ giúp người ta cất giữ, nhưng ai ngờ thứ này quá cám dỗ. Tôi không nhịn được. Ngươi thật không thể nói lý lẽ. Bây giờ tôi sẽ gọi các chủ đến đây. Khoan đã, đừng làm kinh động đến các chủ. Ngươi làm gì vậy? Chuyện này phải để các chủ tự mình giải quyết, nếu không sẽ càng ầm ĩ hơn. Có thể nói với các chủ, nhưng không thể nói chuyện này. Ngươi muốn làm gì? Bạch ca huynh hẳn phải biết, độc tán một khi dính vào thì không thể cai được nữa. Vậy đệ nói ta nên làm thế nào? Tự vẫn quy tiên. Cái gì? Ngươi bảo lão Bạch tự kết liễu? Vân Đình, ngươi điên rồi sao? Nếu như vậy, hai đứa con của lão Bạch sẽ ra sao? Sau khi Bạch ca đi, số tiền còn lại giao cho các chủ, do các chủ nuôi dưỡng hai đứa con của huynh ấy. Làm như vậy quá tàn nhẫn rồi. Vậy đệ nói ta còn có thể làm thế nào? Bạch ca sớm muộn gì cũng mất mạng, chi bằng để huynh ấy ra đi trong sạch. Đây chính là một mạng người đó. Chiêu này của ngươi trái với các quy. Thôi, hai người đừng cãi nhau nữa. Ta biết những ngày tháng còn lại của ta không nhiều, cũng biết sớm muộn gì cũng sẽ rời xa các con. Nhưng chuyện này ngươi lo liệu đi. Hậu sự của ta cứ làm đơn giản là được. Không được. Lão Bạch nhất định còn cách khác. Ngươi hãy tin ta, cho ta chút thời gian, ta nhất định sẽ giúp huynh ấy tìm được cách cai nghiện. Vô dụng thôi. Độc đã ngấm vào tận xương tủy rồi, ta sống không được bao lâu nữa. Lão Bằng, Lão Khả, sau khi ta đi, các người nhất định phải giúp ta chăm sóc hai đứa nhỏ. Bạch ca, huynh có lời gì muốn nhắn nhủ với hai đứa nhỏ không? Ta đã chuẩn bị sẵn rồi. Bức thư ta viết cho các con, nhất định phải chuyển giao giúp ta. Được, ta nhất định sẽ làm. Thôi, ta không còn gì để dặn dò nữa. Huynh đệ ba người chúng ta từ nhỏ cùng nhau lớn lên ở kinh thành. Ta lập gia đình sớm, các ngươi xem ta như đại ca, nhưng ta biết những gì đại ca làm chẳng ra gì cả. Nói gì vậy? Bạch ca, chúng ta còn phân biệt gì nữa? Điều khiến ta tiếc nuối nhất bây giờ chính là chưa được thấy hai người thành gia lập thất. Đáng tiếc, ta không thể thấy được nữa rồi. Các người đi đi. Bạch ca, tại sao huynh lại làm như vậy? Ta Bạch Ngạo Long cả đời này may mắn nhất là cưới được người vợ tốt, sinh cho ta hai đứa con, tương lai thật hạnh phúc. Thôi được rồi, các ngươi đã làm gì cha ta?
Bạch Lang, sao ngươi lại ở đây? Các ngươi đã làm gì cha ta? Còn đợi đã. Có chuyện gì vậy huynh trưởng? Lũ sát nhân các ngươi, tôi sẽ mách thúc thúc thu. Không phải như vậy đâu, cha của con. Thôi, cứ để nó làm loạn đi. Bạch ca đã có ơn với chúng ta, bất luận như thế nào cũng phải bảo vệ thanh danh cho huynh ấy. Ngươi muốn làm gì? Ta đã nói rồi, Bạch ca không thể mất oan uổng. Hủy hết những thứ này đi, bao gồm cả Bạch ca, Lục Bằng Phi và Khả Vân Đình. Đến trước mặt ta yết kiến. Làm sao bây giờ? Nếu các chủ biết được, biết thì biết, cùng lắm thì giảm thọ mạnh của ta. Được, ta đi cùng ngươi. Thuộc hạ bái kiến các chủ. Nghe nói hai người đã sát hại Bạch Ngạo Long. Không, không có chuyện đó. Ta nghe hai đứa nhỏ nói rồi. Nói hai người ở trong phòng của Bạch Ngạo Long. Nói đi, hai người đã làm gì? Uống rượu tán gẫu. Đúng vậy, hôm nay Bạch Ngạo Long mời chúng tôi đến Bạch gia uống rượu. Ai ngờ Bạch Ngạo Long vì tiểu lượng kém, máu dồn lên não, tức ngực mà mất. Các người chắc chắn như vậy sao? Chắc chắn. Tình huynh đệ thật sâu đậm, dám lừa gạt bổn tọa. Người đâu? Có, mang hai đứa nhỏ này xuống. Hai người đừng tưởng ta không biết Bạch Ngạo Long đã làm những chuyện gì nhé. Ngài đã biết rồi sao? Bạch Ngạo Long đó đã bị tố cáo từ lâu rồi. Hắn ta tàng trữ cốt độc tán, nghiện ngập, không thể cứu chữa được nữa. Thì ra các chủ đã biết chuyện này từ lâu rồi. Ta vốn định tha cho hắn một mạng, để hắn tự sinh tự diệt, nhưng không ngờ hôm nay hắn lại quyết tâm như vậy. Các chủ thuộc hạ không cố ý lừa gạt, chỉ là không nỡ phụ tình huynh đệ. Các chủ, chúng tôi không cố ý. Nếu muốn phạt thì phạt tôi đi, không liên quan đến huynh ấy. Thôi, ta biết tình huynh đệ của các ngươi sâu đậm, ta cũng có thể châm trước. Nhưng những việc làm của Bạch Ngạo Long không thể che giấu. Vậy ngài muốn làm gì? Hai đứa nhỏ đó thì cứ đưa đến viện phúc lợi cho người ta nhận nuôi đi. Đến nước này cũng chỉ có thể làm vậy. Các chủ, đây là thư Bạch Ngạo Long để lại. Trước khi đi, xin ngài cất giữ giúp. Được, từ nay về sau hai người hãy đến Nam Thị nhậm chức, hãy phát triển kinh tế Nam Thị thật tốt, giúp đỡ Giang Thần các ta một tay. Vâng, đây chính là sự thật năm xưa. Không thể nào, cha ta không thể làm như vậy. Nhất định là các ngươi đang bịa đặt dối gạt ta. Bạch Thanh, năm đó cha ngươi uống thuốc độc tự kết liễu, thật sự không liên quan đến chúng ta. Bạch Thanh, ta biết ngươi hận chúng ta, nhưng mong ngươi trước khi hận chúng ta, hãy xem bức thư này, được không? Bức thư này chẳng lẽ bức thư này là lúc sau khi Thu Vân Giang rời đi, ta phát hiện trong hành lý của hắn. Năm đó Giang Thần các bại trận, hắn vì bảo vệ ta và các con và chuyển đến khu Nam Thị, sống ở khu nhà ổ chuột. Trong khoảng thời gian này, chúng ta cũng bị đe dọa. Còn ca ca ngươi thì sao? Ca ca năm đó vì sinh kế buộc phải gia nhập cốt độc giáo, không ngờ lại nhiễm cốt độc. Vào ngày sinh nhật của ta đã rời xa ta. Cái gì? Ca ca ngươi đã mất rồi sao? Ca ca để lại cho ta một bức thư, trên đó nói sự ra đi của cha ta là do các ngươi gây ra. Vì vậy ta từng bước một đi đến ngày hôm nay, chính là để báo thù cho ca ca, báo thù cho cha. Thật đáng tiếc, Lục Bằng Phi đã ngỏm rồi, chỉ còn lại ngươi. Các ngươi đều là hung thủ sát hại cha và ca ca ta. Ta muốn các ngươi cùng xuống đó nhận tội với bọn họ. Bạch Thanh, ngươi tự mình xem thư cha ngươi viết đi, là ngươi sẽ biết tất cả sự thật. Ta không xem, đây chắc chắn là do các ngươi ngụy tạo chứng cứ, muốn lừa gạt ta, các con của ta. Khi các con thấy bức thư này thì cha chắc đã đi đến một nơi rất xa rồi. Cha nhất thời hồ đồ, lại có liên hệ với cốt độc giáo. Không ngờ bản thân lại thua chính ý chí của mình. Ta giao phó các con cho hai vị thúc thúc, họ nhất định sẽ đối xử tốt với các con. Đừng trách cha, cha chỉ là đi chuộc tội thôi. Các con của ta dù thế nào đi nữa, cha mong các con mạnh khỏe trưởng thành.
Không thể nào, các ngươi đang gạt ta. Chuyện này tuyệt đối không thể là do cha ta viết. Nếu ngươi không tin thì tự mình xem gia ấn. Gia ấn không thể sai được. Thanh bạch từ là bảo vật cha ngươi yêu thích nhất. Hắn xem đây là gia ấn, chính là để răn dạy hậu nhân sống trong sạch, làm quan ngay thẳng. Bạch Thanh, trong sạch. Giờ thì cô nên tin. Bức thư này là tuyệt bút của cha cô rồi chứ? Năm đó, tôi và Kaka ở cô nhi viện cứ ngỡ sẽ gặp được một gia đình tốt. Không ngờ viện trưởng này hắn chính là một ác quỷ. Kaka, sao huynh lại tới đây? Muội có được ăn kẹo mút không? Muội mau về thu dọn đồ đạc. Chúng ta rời khỏi đây. Đi đâu? Đi lang thang. Năm đó tôi và Kaka từ cô nhi viện trốn tới Nam Thị ăn xin. Hết tiền thì chúng tôi nhặt ve chai bán lấy tiền. Nhưng cuối cùng thân thể tôi không chống đỡ nổi, luôn luôn đau ốm. Kaka buộc phải gia nhập cốt độc giáo, chế tạo cốt độc bán lấy tiền. Không ngờ rằng cuối cùng lại nhiễm độc cốt tủy, rời xa tôi. Vì vậy tôi hóa thành Bạch Lang, kế thừa di nguyện của Kaka, trả thù cho Kaka và cha. Rồi sao nữa? Sau đó cô sống sót thế nào? Trên thế giới này ngoại trừ hắn ra, không ai có thể hiểu tôi. Tôi mỗi ngày đều đến nhà bọn họ, ngồi xổm trước cửa. Hắn thấy tôi cũng mỗi lần đều cho tôi vài chai nước khoáng. Tôi thật ghen tị. Tôi cũng từng là hòn ngọc quý trên tay của gia đình, nhưng tại sao lại trở thành bộ dạng này? Rồi sao nữa? Sau đó cô sống sót thế nào? Tiểu Lục trong bụi hoa đặt cho tôi một túi chai nhựa. Tôi nghĩ chắc là tôi không xứng với họ. Tiểu Lục mà cô vừa nói chính là tôi. Cái gì? Năm đó nhà họ Lục chúng tôi vừa chuyển đến Nam Thị sinh sống. Tôi liền gặp một bé gái nhỏ đang nhặt rác. Tiểu Lục mà cô vừa nói là nhũ danh của tôi. Không thể nào. Tiểu Lục là một người rất lương thiện, không thể là loại người như anh. Sau khi tôi chuyển đi, luôn nghĩ cô sẽ ra sao, liệu có ai nhặt về nuôi không? Đợi tôi lớn lên, tôi bắt đầu tìm tung tích của cô, nhưng vẫn không có tin tức. Tôi nghĩ cô chắc đã rời khỏi Nam Thị, nên cũng không tìm nữa. Không thể nào. Các người nhất định đã thông đồng lừa tôi. Anh làm sao chứng minh anh là Tiểu Lục? Sau khi ta dọn đi, đã để lại cho ngươi một túi chai nhựa. Có một chai ta đã đựng đầy những ngôi sao giấy cùng với một tấm thiệp. Trên đó có viết: nếu cuộc sống không được như ý, hãy gấp sao giấy. Khi nào đầy một chai, ngươi có thể ước một điều ước. Chai này ta đã gấp đầy rồi. Việc ước nguyện giao lại cho ngươi. Tiểu Lục, ngươi thật sự là như ta đã nghĩ. Ngay cả ngươi cũng ghét bỏ ta dơ bẩn sao? Lũ người các ngươi, những kẻ tự cho mình là người tốt, tưởng rằng có chút tiền, có chút quyền lực là có thể làm càn làm bậy, thao túng sinh tử của người khác. Thế nào? Giờ bị ta thao túng sinh tử, cảm giác không dễ chịu lắm phải không? Bạch Thanh, hãy ra đầu thú đi. Bạch Thanh, con vẫn luôn có gia đình, chỉ là con đã quên mất nhà mình ở đâu thôi. Năm đó là thúc thúc có lỗi với con, không cứu được cha con. Thúc thúc xin lỗi con. Bạch Thanh, ta thay mặt phụ thân xin lỗi ngươi. Lục gia chúng ta hoan nghênh ngươi lại làm khách. Người đâu? Đưa xuống đi. Mời tiểu thư. Thưa quý vị, giờ Bạch Lang đã bị bắt. Tôi cũng không còn mặt mũi nào tiếp tục giữ tài sản của quý vị nữa. Tôi tuyên bố toàn bộ tài sản của các công ty trực thuộc tập đoàn Thu Thị sẽ được trả lại đầy đủ. Các đại gia tộc sẽ được tái lập. Khả Tâm, Khả Tâm, sao vậy? Ta biết nàng không muốn gả cho ta. Những chuyện trước đây ta đã ép nàng làm, mong nàng thứ lỗi. Rồi sao nữa? Nếu nàng muốn ly hôn thì cứ ly hôn đi. Dù sao giữa chúng ta cũng chẳng có tình cảm gì. Không có tình cảm. Nếu không có tình cảm, tại sao khi người khác sỉ nhục ta, chàng lại bảo vệ ta? Tại sao lại cứu ta? Ta là không chịu được chuyện bất bình. Thôi được rồi Thu Thiên Nhất,
Ta hiểu rồi. Ý nàng là sao? Không có ý gì cả. Vậy ta đi lấy giấy đăng ký kết hôn. Lấy giấy đăng ký kết hôn làm gì? Chúng ta không phải đi ly hôn sao? Đại ca, ta là đại tiểu thư Khả gia. Lời hứa đã nói ra sẽ không thay đổi. Quả nhiên, đại tiểu thư Khả gia đúng là khác biệt. Ta đã nói rồi, người ta muốn gả nhất định phải là Giang Thần đại nhân. Vậy Giang Thần đại nhân, tiếp theo chúng ta sẽ làm gì? Dĩ nhiên là đi chọn váy cưới rồi.